xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn một món chè rất là ngon và đặc biệt, được rất là nhiều bạn yêu thích, cũng như là món ăn này chưa bao giờ là hết hot nha. Và món ăn này mình nghĩ là các chị em phụ nữ sẽ rất là yêu thích, bởi vì không chỉ tốt cho sức khỏe mà còn có lợi ích trong việc làm đẹp nữa. Đó là chè dưỡng nhan. Thì hôm nay mình sẽ làm chè dưỡng nhan 10 vị với những nguyên liệu như sau. Ở đây là đông trùng 20g, nho khô 20g. Ngoài nho khô thì các bạn cũng có thể là thay thế bằng nhãn nhục. Và đây là nấm tuyết, đây là nấm tuyết khô là 20g. Đây là nhựa đào 20g. Bồ mễ 20g. Đây là tuyết yến 20g. Đây là hạt chia 25g. Kỷ tử 25g. Đây là táo đỏ 50g. Và đây là hạt sen khô 80g. Rồi đây là một bó lá dứa khoảng 15 lá. Và mình sẽ có thêm ở đây là bột rau câu dẻo. Bột rau câu dẻo thì mình chỉ dùng khoảng 5g thôi. Thì các nguyên liệu này mình sẽ ghi lại ở phần chú thích để các bạn có thể là nắm rõ hơn, cũng như là dễ dàng tìm mua hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món chè dưỡng nhan này nhé. Rồi ở đây mình cân ở đây là 50g đường. Và đây là 5g bột rau câu dẻo để mình đi nấu rau câu nha. Mình được tặng khi cân á các bạn, nhỏ xíu nè, rất là dễ thương luôn, rất là tiện. Rồi bây giờ mình sẽ trộn 5g bột rau câu dẻo vào chung với đường nha. Để khi mình cho vào nước á, mình khuấy nó sẽ không có bị quýnh cục. Rồi với 5g bột rau câu dẻo thì mình sẽ cho đây là 500ml nước lọc. Rồi bây giờ mình sẽ cho rau câu vào. Rồi mình ngâm rau câu ở đây khoảng 5 phút sau mình sẽ mang lên bếp mình nấu nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ bật bếp lên và các bạn sẽ đi nấu chín rau câu nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ để mức lửa lớn. Rồi khi các bạn để mức lửa lớn, lúc này đường đã tan và rau câu nó đã bắt đầu hơi trong lại như thế này thì các bạn giảm lửa, chỉnh về mức lửa vừa và tiếp tục mình nấu nha. Thường thì mình sẽ nấu rau câu trong khoảng thời gian là 10 phút là rau câu chín rồi. Rồi lúc này các bạn quan sát, các bạn sẽ thấy là rau câu đã trong lại như thế này, tức là rau câu đã chín rồi. Bây giờ các bạn tắt bếp, nhưng mà mình khoan hãy nhắc khỏi bếp nha, vẫn để ở trên bếp như thế này thêm 5 phút nữa rồi mình mới nhắc khỏi bếp và cho vào khuôn. Nhưng mình sẽ cho rau câu vào khuôn nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ chờ cho rau câu nguội bớt, sau đó thì các bạn đậy nắp lại và mình cho vào ngăn mát của tủ lạnh nha, cho đến khi rau câu đông lại. Rồi đây là tuyết yến đó các bạn, mình đã ngâm nè, mình ngâm được 12 tiếng rồi. Các bạn cũng có thể là ngâm lâu hơn, cho đến khi nào mà các bạn thấy là tuyết yến nó đã nở đều hết rồi. Thì tuyết yến thì nó nở rất là nhiều, cho nên là các bạn ngâm với cái lượng nước nhiều nha. Đây với các bạn, khi mà các bạn cầm lên như thế này đó, các bạn sẽ thấy là tuyết yến nó sẽ có sợi như thế này nè. Đó, một chút nữa mình sẽ đi loại bỏ những cái bụi bẩn nó còn sót lại ở trong tuyết yến nha. Rồi đây là nhựa đào các bạn, mình cũng ngâm 12 tiếng luôn rồi. Lúc này nhựa đào cũng đã nở được như thế này. Một chút nữa mình cũng sẽ đi rửa lại. Tất cả các nguyên liệu mình đều phải rửa sạch lại nha các bạn. Rồi đây là bồ mễ nè, 12 tiếng luôn. Đó, khi mà nó nở ra nó sẽ như thế này. Còn đây là hạt sen khô, mình ngâm được 4 tiếng đồng hồ rồi. Nếu mà các bạn có hạt sen tươi thì không cần phải ngâm. Rồi đây là nấm tuyết khô. Nấm tuyết khô thì mình ngâm ở đây cũng 4 tiếng. Một chút nữa mình sẽ đi cắt bỏ cái gốc nấm. Rồi các bạn quan sát, các bạn sẽ thấy là tuyết yến nó vẫn còn ít, sót làm ít bụi nè. Đó thì các bạn sẽ nhặt bỏ đi. Rồi đây các bạn quan sát, các bạn sẽ thấy ha. Đó, sau khi mình đã dùng cái rây á, mình vớt hết tuyết yến ra
thì những cái bụi bẩn nó còn sót lại nữa các bạn, nó còn nằm lại trong nước này. Bây giờ mình bỏ đi nha. Rồi tiếp theo là hạt sen, bây giờ các bạn sẽ rửa qua với nước nha. Rồi các bạn bắt lên bếp một nồi nước, mình cho đây là 1 lít nước để mình đi luộc hạt sen. Mình luộc chín hạt sen trước nha. Rồi đây là tất cả các nguyên liệu mình đã rửa qua với nước nha các bạn. Còn đây là nấm tiết khô thì mình đã cắt bỏ gốc nấm rồi. Một chút nữa mình sẽ đi cắt nhỏ ra. Rồi đây là táo đỏ nè. Rồi nhựa đào cũng đã rửa sạch rồi. Bồ mễ, nho khô, ki tử. Về riêng đông trùng và hạt chia thì các bạn không cần phải rửa qua nước nha. Khi nào nấu thì các bạn cho trực tiếp vào luôn. Đối với táo đỏ thì mình sẽ cắt nhỏ ra. Các bạn cũng có thể là để nguyên trái cũng được. Rồi đối với táo đỏ thì có hạt á các bạn, cho nên là các bạn có thể là loại bỏ hạt đi. Các bạn có thể là cắt tròn như thế này, hoặc là đó các bạn cắt xung quanh. Rồi mình bỏ hạt đi. Rồi nấm tiết thì các bạn cũng sẽ cắt nhỏ nha. Rồi trong thời gian mình chờ cho hạt sen chín để mình tận dụng lại cái nước luộc hạt sen, thì ở đây các bạn bắt lên bếp cho mình một nồi nước là 4 lít nước nha. Với những cái liều lượng nguyên liệu của mình như thế này thì mình sẽ nấu 4 lít nước. Rồi các bạn sẽ cho vào đây 500g đường. Đây mình dùng đường phèn nha các bạn. Thì đường phèn nó sẽ có những cái sợi chỉ, một chút nữa mình sẽ vớt bỏ. Rồi mình cho lá dứa vào. Rồi lúc này đường đã tan hết rồi các bạn. Bây giờ thì các bạn sẽ dùng cái rây nè, các bạn vớt bỏ những cái sợi chỉ ở trong đường phèn nha. Đây nè các bạn, có những cái sợi chỉ nè. Rồi đây là hạt sen sau khi mình đã luộc chín á các bạn. Thì về hạt sen á, các bạn nhớ là mình luộc đến khi mình kiểm tra, mình thấy là hạt sen nó đã mềm hoàn toàn rồi. Các bạn dùng tay và các bạn miết như thế này. Đó. Hạt sen mềm là được ha. Bởi vì món chè dưỡng nhan của mình á, có thể là ăn nóng nhưng cũng có thể ăn lạnh. Nếu như các bạn luộc hạt sen không kỹ, không chín kỹ, thì khi các bạn cho vào ngăn mát á, khi mà gặp lạnh á, thì hạt sen nó sẽ dễ bị sượng. Thì trong quá trình mà các bạn luộc hạt sen, nếu như mà lượng nước nó gần cạn nhưng mà hạt sen nó vẫn chưa có đạt được cái độ mềm, thì các bạn có thể là chăm nước thêm. Mình luộc cho đến khi hạt sen mềm là được nha. Thì ở đây mình thu được một ít nước luộc hạt sen các bạn. Bây giờ mình sẽ cho chung vào nước đường luôn. Rồi mình cho nước luộc hạt sen vào chung với nước đường nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đã cho nước luộc hạt sen vào rồi, bây giờ thì các bạn sẽ cho táo đỏ vào nha. Tiếp đến thì các bạn sẽ cho bồ mễ vào luôn. Giờ các bạn sẽ nấu 5 phút nha. Rồi sau khi các bạn đã cho bồ mễ vào, mình nấu được 5 phút rồi. Bây giờ thì các bạn sẽ cho nhựa đào vào. Rồi các bạn cũng sẽ nấu thêm 5 phút nữa. Rồi sau khi mình cho nhựa đào vào, mình nấu thêm 5 phút. Thì bây giờ là các bạn quan sát nè, các bạn nấu mà nước nó sôi như lên thế này là được ha. Bây giờ thì mình cũng sẽ lấy lá dứa ra được rồi. Chủ yếu mình lấy cái hương thơm thôi các bạn. Tiếp theo các bạn sẽ cho tuyết yến vào. Mình luôn để mức lửa trung bình nha các bạn. Món này á, món chè này thì các bạn đừng có nấu cho nó quá loãng, cũng đừng quá đặc nha. Vừa phải là được. Rồi các bạn cho tuyết yến vào rồi. Thì lúc này các bạn sẽ cho luôn cả nấm tiết vào luôn. Rồi hạt sen ha. Rồi mình cho nhãn, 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 nhãn,
có nho khô thì các bạn cũng có thể là cho nho khô. Rồi sau khi các bạn đã cho nhãn nhục vào luôn rồi thì các bạn sẽ nấu thêm khoảng 10 phút nữa, hoặc là cho đến khi các bạn thấy là chè của mình nó sôi trở lại nha. Rồi chè bắt đầu sôi trở lại các bạn. Giờ mình sẽ cho đông trùng khô vào. Thì món chè dưỡng nhan các bạn có thể là ăn nóng hoặc là ăn lạnh. Tuy nhiên thì riêng cá nhân mình thấy là ăn lạnh thì nó sẽ ngon hơn. Và với cái lượng nước là 4 lít nước này thì mình nấu để mình ăn lạnh nha các bạn. Bởi vì mình còn thêm rau câu nữa. Thì với 4 lít nước này mà kết hợp thêm với rau câu thì mình thấy là vừa, không quá loãng và cũng không quá đặc. Trường hợp mà các bạn nấu chè này để mình ăn nóng thì các bạn nhớ giảm cái lượng nước lại. Cho đông trùng vào, các bạn nấu thêm 5 phút. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ cho kỷ tử vào. Mình cho kỷ tử vào là mình sẽ tắt bếp luôn nha các bạn, mình sẽ không nấu nữa. Rồi mình tắt bếp. Sau đó thì mình sẽ cho luôn cả hạt chia vào. Nồi chè dưỡng nhan của mình quá chất lượng luôn á các bạn. Rồi đây là chè dưỡng nhan của mình đó các bạn, lúc này thì đã nguội rồi nè. Đó các bạn quan sát, các bạn có thấy là khi nguội lại thì cái chè dưỡng nhan của mình nó rất là vừa, nó không có quá lõn nhưng nó cũng không quá đặc nha. Rất là ngon luôn đó các bạn. Và món chè này nếu mà các bạn không có tủ lạnh các bạn để ở bên ngoài thì các bạn có thể là để được khoảng 1 đêm nha. Rồi khoảng sau 1 ngày thì các bạn nên bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh thì mình sẽ ăn được lâu hơn. Đây các bạn. Bây giờ thì mình sẽ cho ra ly. Rồi khi nào mình ăn không hết thì mình sẽ cho vào chai thủy tinh để mình bảo quản nha. Hoặc là chai nhựa cũng được các bạn, bởi vì nó nguội rồi. Rồi đây là rau câu á các bạn, bây giờ cũng đã đông lại rồi. Bây giờ thì mình sẽ bào sợi như thế này. Các bạn cũng có thể là dùng dao các bạn sắc cũng được nha. Đó, mình bào như thế này rồi mình sẽ cho vào ly chè để mình thưởng thức. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món chè dưỡng nhan thật là thơm ngon, bổ dưỡng và đẹp mắt như thế này. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích cách làm này của mình, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món chè dưỡng nhan này nhé. Chúc tất cả các bạn thành công và sẽ có thêm một món chè thật là ngon. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món ăn của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye!